Xin chào các bạn. Vậy là một tuần cũng đã qua đi rồi đúng không? Hôm nay mình muốn hỏi các bạn một câu, đó là khi mà các bạn nhận được tiền lương hay là bạn có tiền mặt hoặc là thu nhập chẳng hạn, thì các bạn sẽ xử lý số tiền đó như thế nào, hay là bạn sẽ phân bổ nó ra sao? Thì hôm nay mình cũng sẽ chia sẻ cách mà mình phân bổ dòng tiền cũng như là cách mà mình quản lý số tiền đó để mình có thể đạt được tối ưu cái việc mà đầu tư và tiết kiệm hơn 50%, và mình mong rằng nó sẽ hữu ích cho các bạn. Nhân đây thì mình cũng chào mừng các bạn đến với kênh Live Second Chance. Mình tên là Nhung Huỳnh, tác giả cuốn sách Bắt Đầu cũng như là một blogger trên trang Live Second Chance. Trên YouTube, blog cũng như là cuốn sách của mình đều bàn những chủ đề tài chính cá nhân, công việc và cuộc sống. Nếu các bạn quan tâm và cũng như yêu thích các vấn đề đó thì các bạn hãy nhấn nút like cũng như subscribe channel của mình nhé. Nào, chúng ta cùng bắt đầu cuộc nói chuyện hôm nay nhé. Thì quay trở về năm 2018 nha các bạn, bởi vì cái năm đó là cái năm mà mình tốt nghiệp ra trường và mình đi làm công việc ổn định và có lương ổn định. Thì lúc đó thì làm việc và học tập ở Mỹ là một cái ước mơ của mình. Vì vậy là khi mà mình làm được một cái công ty nước ngoài thì mình cảm thấy rất là vui, và mình cũng không quan tâm nhiều đến cái việc mà người ta đã trả tiền cho mình bao nhiêu đâu. Và lúc đó cái số tiền lương mình nhận được cũng khá là cơ bản thôi, đủ sống thôi các bạn. Thì lúc đó mình cũng quyết định là mua xe. Hai vợ chồng mình đã đi mượn nợ cái số tiền để mà có thể mua chiếc xe đó, và hiện tại mình vẫn còn đang sử dụng chiếc xe này. Và lúc đó mình cũng không hề quan tâm đến cái việc mà quản lý tài chính như thế nào. Thì mình cũng là một người rất là tiết kiệm nha các bạn, mình phải công nhận là mình rất là tiết kiệm. Nhưng mà lúc đó cái tiền tiết kiệm của mình nó cũng không quá là nhiều đâu, nó cũng khá là cơ bản. Mình tiết kiệm được bao nhiêu đó thì mình cũng sử dụng cái tiền đó để mà đi du lịch, bởi vì mình rất là thích đi du lịch. Vì vậy là cứ 2-3 tháng là mình xách ba lô là mình đi thôi, mình không có quan tâm là tích lũy cho tương lai như thế nào đâu. Mình cũng có bao nhiêu mình xài hết bấy nhiêu thôi. Mình cũng không hề có cái quỹ dự phòng khẩn cấp, mình cũng không hề có một cái quỹ tiết kiệm lương hưu nào cả, và cũng không hề có một khoản đầu tư về chứng khoán nào cả. Lúc đó mình cũng có chơi chứng khoán thôi, mình còn là chơi, tại vì là lúc đó thực sự là mình chỉ có mua và bán, và coi như là không hề có kế hoạch nào cả. Vì vậy là mình bị thua mất số tiền rất là nhiều. Và sau khi mà mình mất nhiều tiền như vậy thì bắt đầu mình mới nghiên cứu, học tập và mình đọc sách chẳng hạn, và mình bắt đầu nghiên cứu trên mạng, và mình cũng đọc rất là nhiều người và người ta chỉ cách là để mà có thể quản lý tài chính tốt hơn. Thì lúc đó mình đã quyết tâm là trả hết số nợ cái tiền xe, và mình đã trả hết số tiền nợ trong xe này vào năm ngoái. Mặc dù cái số nợ này mình có thể trả trong vòng 6 năm, nhưng mình chỉ trả nó trong vòng 3 năm là mình đã hoàn thành xong rồi. Và sau đó mình cũng có lập ra một cái tài khoản gọi là quỹ dự phòng khẩn cấp, và mình cũng lập ra bắt đầu có quỹ hưu trí, và mình cũng lập ra những cái tài khoản về đầu tư chứng khoán cá nhân, và cũng như là những cái quỹ tiền tiết kiệm mà mình có thể sử dụng nó cho dù mình mất việc thế nào thì mình vẫn có thể đủ tiền để mà có thể trang trải cuộc sống bình thường. Đầu tiên thì mình sẽ bàn về cái tài khoản tiết kiệm bình thường. Mình sử dụng cái từ tiết kiệm bình thường ở đây có nghĩa là gọi là checking account. Thì cái checking account này nó sẽ không hề có tiền lãi suất, mà mình sử dụng cái số tiền đó để mà chi trả cho tiền cái thẻ tín dụng, hoặc là mình có thể sử dụng nó một cách linh động. Bởi vì khi mà mình bỏ một cái tiền mà saving account, gọi là tiền tài khoản tiết kiệm, thì mình sẽ được nhận lãi suất 0,01%. Nếu các bạn có thể coi cái video những điều cần biết về đầu tư thì các bạn sẽ thấy mình nói về vấn đề đó. Thì mình có 2 ngân hàng, thứ nhất là ngân hàng Bank of America và thứ hai là ngân hàng M&T Bank. Thì mình có 2 ngân hàng bởi vì mình có 2 cách sử dụng 2 cái tài khoản này khác nhau. Thứ nhất là về cái tài khoản Bank of America là tài khoản A đi. Thì tài khoản A này mình sẽ sử dụng cái số tiền để mà mình chi trả những cái chi phí sinh hoạt bình thường chẳng hạn. Thì cái chi phí sinh hoạt bình thường mình sẽ có đó là trả tiền thẻ tín dụng và tiền mua sắm, đổ xăng, hoặc đi chơi bạn bè, vật dụng trong gia đình, mình sẽ sử dụng cho tài khoản A này. Tài khoản B là tài khoản về M&T Bank. Thì tài khoản B này mình thông thường thì mình sẽ sử dụng số tiền trong cái tài khoản B đó để mà đầu tư chứng khoán và có quỹ tiền mặt để mà có thể sử dụng để mà mua sắm những cái tài sản khác nhau. Tài khoản số 2 mình muốn nói đến ở đây đó là tài khoản về đầu tư. Thì tài khoản về đầu tư của mình có là khoản đầu tư trước thuế và sau thuế, tài khoản đầu tư 401k và đầu tư Roth IRA. Thì tài khoản đầu tư 401k là cái số tiền mà mình sẽ
bỏ vào đầu tư trước khi mà mình trả thuế, thì mình bỏ 7% số túi tiền lương mình có được trong cái tài khoản 401k này. Thì 401k của công ty mình thì sử dụng công ty đó là công ty John Hancock. Thì công ty này nó cũng không quá là phổ biến mà nổi tiếng trên cái thị trường, nhưng mà cái công ty này thì nó cũng có rất là nhiều cái quỹ khác nhau, và đa số nếu các bạn đầu tư vào cái quỹ hưu trí ở Mỹ thì các bạn sẽ đầu tư vào quỹ, bởi vì nó an toàn và cũng như là nó có cái độ đa dạng hóa và giảm thiểu cái rủi ro cho bạn trên cái con đường dài hạn. Thì sử dụng rất là nhiều công ty khác nhau, thì mình cảm thấy là công ty Vanguard là một công ty tài chính khá là tốt, và cũng như là khi các bạn mà đầu tư vào quỹ, các bạn phải để ý cái là chi phí phần trăm. Thì cái quỹ nào cũng vậy thôi, người ta cũng cần phải có một cái số tiền phần trăm chi phí nào đó để mà trả cho cái người mà quản lý cái quỹ đó. Theo mình nhớ thì cái chi phí chỉ có là 0.02% trong vòng 1 năm mà thôi. Thì đầu tư vào cái quỹ hưu trí 401k trước thuế này thì mình cũng may mắn là công ty mình có một chính sách, đó là người ta sẽ bỏ số tiền tương ứng 50% mà mình bỏ vào cái quỹ này. Nếu mình bỏ 100 đô thì công ty sẽ bỏ 50 đô vào trong cái tài khoản của mình. Cái việc mà đóng góp của công ty nó cũng giúp cho cái quỹ hưu trí của mình gia tăng hơn về số tiền trong cái quỹ đó, và mình sẽ dành 16% cái tiền mà sau khi trả thuế thì mình sẽ bỏ vào tài khoản quỹ hưu trí sau thuế, đó là tài khoản Roth IRA. Thì tài khoản Roth IRA mình cũng tự mở thôi, sau khi mà mình nghiên cứu rất là nhiều về cái vấn đề mà tài chính và tự do tài chính, thì mình cảm thấy rằng cái việc mà mở cái tài khoản về hưu trí đó là một cái quyết định rất là đứng đắn cho tất cả những cái người mà còn trẻ tuổi, bởi vì là khi mà chúng ta bỏ số tiền đó vào một thời gian dài như là 20-30 năm chẳng hạn, với cái sức mạnh của lãi suất kép thì nhận được lại rất là nhiều. Và mình đã có nhiều cái video nói về lãi suất kép rồi, thì các bạn có thể xem thêm các video khác nhé. Thì khoản mà sau thuế mình có khá là nhiều cái sự lựa chọn hơn trong cái việc mà chọn quỹ, hoặc là mình có thể mua bán những công ty tư nhân chẳng hạn và không phải bị trả thuế nếu mà mình có một cái phần lợi nhuận nào đó. Thì vậy là mình có điểm mà mình rất là thích. Và tài khoản thứ ba đó là tài khoản về đầu tư chứng khoán cá nhân. Thì tài khoản đầu tư chứng khoán cá nhân này mình chuyên về mua bán các quỹ và cũng như các công ty tư nhân là chủ yếu. Cái hành trình là hướng tới là tự do tài chính và nghỉ hưu sớm. Vì vậy là mình sẽ mong muốn là cái tài khoản này nó sẽ có thể kéo dài trong vòng 10 năm, 20 năm trước 50 tuổi chẳng hạn, hoặc là chắc chắn là phải trước 50 tuổi thì mình sẽ có thể sử dụng cái tài khoản đầu tư chứng khoán cá nhân này để mà mình vững vàng hơn trên cái con đường dẫn tới tự do tài chính. Trong cái mục đầu tiên của cái việc mà tích lũy tiền mặt thì cái việc mà sử dụng tiền mặt đó để mà đầu tư cho cái tài khoản đầu tư chứng khoán cá nhân này, mình sẽ bỏ rất là nhiều tiền trong tài khoản này khi mà thời điểm mà thị trường lao dốc mà mọi người đang sợ lo lắng mà bán tháo hết tự cổ phiếu, thì thời điểm đó là thời điểm mà mình bỏ rất là nhiều tiền vào trong cái tài khoản đầu tư tài chính cá nhân này. Và tài khoản thứ tư đó là tài khoản về thẻ tín dụng. Thì thẻ tín dụng ở đây mình chỉ có một thẻ tín dụng mà thôi. Mặc dù mình có thể có khả năng mở rất là nhiều thẻ tín dụng khác nhau, nhưng mà với cái việc mà mình muốn kiểm soát được cái hành vi mua sắm của bản thân, vì vậy là mình chỉ sử dụng một thẻ tín dụng duy nhất mà thôi, và có thể nhận được một số tiền như là từ 1%, 2% hoặc là đến 5% chẳng hạn. Ví dụ như mình đi đổ xăng đi là 50 đô thì mình sẽ nhận được lại 1 đô từ cái việc đổ xăng đó, thì nó cũng khá là có lợi cho bản thân mình. Vì thật ra thì cái việc mà thẻ tín dụng nó cũng có hai mặt, đó là một con dao hai lưỡi. Nó có thể mang lại cho bạn rất là nhiều sự tiện dụng, các bạn có thể mua sắm và phải đem quá nhiều tiền mặt chẳng hạn, thì hoặc là các bạn có thể tích lũy cái điểm tín dụng tốt hơn. Nhưng mà đã có rất là nhiều trường hợp là ở Mỹ hoặc là ở các nước khác nhau thì chúng ta dụng cái việc mà sử dụng thẻ tín dụng đó, và thì có hơn 90 đến 97% của người Mỹ người ta không thể nào trả được hết cái số nợ mà thẻ tín dụng của người ta đang có. Thông thường là người ta sẽ tốn rất là nhiều thời gian để mà trả thẻ tín dụng đó, chúng ta khó mà kiểm soát được. Vì vậy là chúng ta sẽ dễ dàng mua sắm quá mức. Vì vậy là các bạn phải rất là thận trọng khi mà cái việc mà thẻ tín dụng ngày càng phổ biến hơn ở Việt Nam các bạn nhé. Thì sau khi các bạn đã nghe qua cái việc mà cách quản lý tài chính cá nhân của bản thân mình, thì các bạn có thể thấy được 2 điểm lưu ý mà mình muốn nhấn mạnh ở đây. Đó là thứ nhất, chúng ta
có thể là đã đọc sách rất là nhiều về lĩnh vực tài chính cá nhân, cũng như là đã nghe rất là nhiều người mà khuyên về tài chính cá nhân, thì các bạn thấy rằng có một câu thần chú rất quen thuộc, đó là hãy trả tiền cho bản thân của mình trước. Thì câu thần chú này nó cũng rất là đúng và cũng như là rất là chính xác cái bản thân của mình. Tại vì là các bạn có thể thấy rằng cái việc mà mình tiết kiệm và đầu tư là hai cái ưu tiên hàng đầu của mình. Mình luôn luôn đặt tiền vào tiết kiệm và đầu tư trước khi mà mình bắt đầu chi trả những cái chi phí cố định tiếp theo. Thì cái vấn đề này nó sẽ giúp cho mình nhận thức được cái đồng tiền mình đi vào là bao nhiêu, và khi đi ra thì nó đi ra như thế nào. Mình muốn nó đi ra một cách hiệu quả, bởi vì cái đồng tiền đó mình kiếm rất là khó khăn. Thì như vậy là mình phải phân bổ nhiệm vụ cho nó để làm việc, giống như chúng ta phân bổ nhiệm vụ cho nhân viên của chúng ta vậy thôi. Thì mong muốn là những người nhân viên đó người ta làm việc hiệu quả, thì cái đồng tiền nó cũng vậy mà thôi. Chúng ta bắt đầu tiết kiệm những trường hợp khẩn cấp như là quỹ dự phòng khẩn cấp chẳng hạn, thì chúng ta có thể rất là dễ dàng vượt qua khi mà chúng ta có những cái trường hợp khó khăn về tài chính. Và đôi khi chúng ta sẽ có nhiều người các bạn có thể ngủ ngon hơn về ban đêm chẳng hạn, thì nghe có thể hơi là mắc cười, nhưng mà thật sự ra là có khi mà chúng ta lâm vào những tình trạng khó khăn về tài chính thì đôi khi nhiều người nó mất ngủ, người ta không thể nào mà tìm cách được để thoát ra khỏi cái tình trạng khó khăn đó được. Thì hy vọng rằng vì cái việc mà bạn tiết kiệm được cái quỹ dự phòng khẩn cấp thì các bạn có thể sử dụng tiền đó để mà vượt qua cái thời điểm khó khăn đó, và cũng như là chúng ta có thể cảm thấy an toàn hơn nếu mà những cái tình huống như là đại dịch Covid hoặc là một cái trường hợp như là khủng hoảng kinh tế xảy ra, thì chúng ta vẫn có thể trang trải những chi phí cố định cũng như là giúp đỡ gia đình chúng ta trong những trường hợp đó. Và ngoài ra thì cái việc mà tiết kiệm và đầu tư nó sẽ trở thành một cái cố định, một cái khoản chi phí cố định giống như trả tiền nhà vậy đó, thì chúng ta bắt buộc phải trả cho người ta. Vậy thì hãy biến cái việc tiết kiệm và đầu tư như là một cái khoản chi phí cố định mà bạn bắt buộc phải trả cho bản thân mình trước khi mà bạn trả cho những người khác. Thì cái việc này nó cũng hữu ích, và bạn có thể cảm thấy rằng khi mà bạn bắt đầu tiết kiệm và đầu tư, các bạn sẽ có dư ra tiền, bạn có một cái quỹ dự phòng khẩn cấp, và bạn bắt đầu có cái quỹ dự phòng về hưu trí, bạn bắt đầu có những cái quỹ đầu tư riêng như là đầu tư về chứng khoán, vàng hoặc là bất động sản, và bạn cũng bắt đầu có những cái số tiền nhiều hơn để mà đi du lịch hoặc là tận hưởng cuộc sống của bạn. Và điều lưu ý thứ hai đó là khi mà mình bắt đầu có những cái ngân sách và hạn chế cho việc chi tiêu, thì các bạn sẽ thấy rằng cái việc mà tiết kiệm và đầu tư của mình nó sẽ vượt hơn 50% là chắc chắn luôn. Nhiều khi bây giờ hiện tại bản thân mình mà tiết kiệm và đầu tư thì nó đã vượt hơn 70% trong tổng số tiền lương và thu nhập của mình để mình nhận được. Thì có hai vấn đề mà mình muốn lưu ý các bạn ở đây, đó là một là bạn phải tăng thu nhập, hai là bạn sẽ giảm chi phí. Cái việc mà tăng thu nhập nó đòi hỏi bạn phải có một cái thời gian để xây dựng cái nguồn thu nhập, và cũng như là mình đi làm việc cho người ta chẳng hạn, thì nó cũng cần có thời gian để mà có thể xây dựng lên một cái nguồn thu nhập ổn định và lớn hơn so với cái nguồn thu nhập từ tiền lương hàng tháng chẳng hạn. Thì cái việc mà mình có thể làm ngay bây giờ, và mình nghĩ mọi người có thể làm ngay bây giờ, đó chính là chúng ta xem xét lại cái việc mà chi phí của chúng ta để có thể giảm thiểu nó, thì đó sẽ là một cách tốt hơn và ai cũng có thể áp dụng được hết. Cái lưu ý thứ hai đó là vấn đề ta hạn chế cái việc mà chi tiêu bằng cách là chúng ta sau khi mà chúng ta đã tiết kiệm và đầu tư rồi, chúng ta sẽ còn một khoản tiền khá là ngân sách cho cái bản thân mình. Thì cái việc mà hạn chế cái việc mà mình chi tiêu nó cũng rất là giúp ích cho chúng ta trong cái việc soát được cái cảm xúc chi tiêu nhất thời chúng ta. Như là chúng ta đi shopping đi, thì mình là con gái mình rất thích shopping, khi mà thấy đồ đẹp thật sự mình rất là thích, nhưng mà đôi khi mà bởi vì mình có một cái ngân sách thì mình sẽ bắt đầu kiểm soát được cái cảm xúc nhất thời mình đó. Chúng ta sẽ bắt đầu suy nghĩ rằng là mình có cần cái món đồ này không, nó thật sự có quan trọng của mình không. Tại vì đôi khi nhiều người ta mua đồ rất là nhiều đồ, nhưng một lần người ta đi shopping người ta mua đến 50-60 bộ đi chẳng hạn, thì bắt đầu người ta đem về nhà, người ta bắt đầu cảm thấy rằng đôi khi cái bộ đó lúc mà cái thời điểm mà mình ta mua nó thấy rất là đẹp, thấy rất là sang trọng chẳng hạn, nhưng mà khi mà về đến nhà rồi thì thấy nó rất bình thường. Thì cái ta phải, thứ nhất người ta phải đem trả lại, hoặc là thứ hai là người ta phải để đó và không dùng nữa, hoặc là đem cho người khác, thì rất là phí phạm. Và chúng ta cũng đang thực hiện cái lối sống tối giản, mà cái lối sống tối giản này mình sẽ làm một cái video riêng về cái vấn đề đó. Có một sự thật đó là nếu mà chúng ta không học cách kiểm soát đồng tiền này thì chúng ta bắt buộc phải đi làm vì cái đồng tiền đó trong cái thời gian còn lại. Bởi vì vậy là mà mình đã cũng gặp rất là nhiều người rồi làm với mình chẳng hạn như 50-60 tuổi rồi, nhưng mà người ta rất là sợ bị mất việc, bởi vì người ta phải trả tiền, cái thẻ tín dụng người ta không có đủ tiền để mà trả. Thì mình cũng không hiểu là trong cái thời gian người ta đi làm người ta đã dành được bao nhiêu tiền, hay là người ta đã tiêu xài hết rồi. Thì cái khoảng thời gian mà bạn đã tiêu xài hết rồi nó cũng đã mất hết rồi, các bạn không thể quay lại để tiết kiệm lại lần nữa. Bởi vì khi mà chúng ta còn trẻ và chúng ta còn đi làm, chúng ta còn tiết kiệm được, thì chúng ta hãy bắt đầu tiết kiệm và tập hành thói quen này các bạn nhé.
Và thật ra thì các bạn hãy nhớ rằng là cái việc mà mình nói về cái việc mà thực hiện ngân sách và tiết kiệm không phải là các bạn sẽ hạn chế cái việc mà chúng ta sẽ tận hưởng những cái cuộc đi chơi, tận hưởng những cái chuyến du lịch và tận hưởng những cái thứ mà bạn mong muốn, và chúng ta tận hưởng nó khi mà chúng ta tiết kiệm đủ để mà chúng ta có thể thực hiện nó và đi làm trong vòng 1 năm trời. Nhưng mà nếu mà các bạn đủ tiết kiệm được một chuyến đi châu Âu chẳng hạn trong vòng 3 tháng thì thật sự nó rất là đáng. Vậy là chúng ta cần là tiết kiệm cái vấn đề đó thì mình không có nói. Bởi vì vậy là đôi khi người ta rất muốn đi châu Âu chẳng hạn nhưng mà người ta không có tiền, người ta cảm thấy người ta không thể tiết kiệm được thì cái đó của mình là rất là đáng buồn. Bởi vì thật sự là nếu mà các bạn có thể quản lý được cái tài chính cá nhân mình thì mình nghĩ là ai trong chúng ta cũng có thể làm được những cái điều mà chúng ta mong muốn cả. Chúc mừng các bạn đã đến cái đoạn kết của video này. Hy vọng tới đây khi mà bạn nhận được số tiền lương đầu tiên hoặc là nguồn thu nhập đầu tiên nào đó, hoặc là bất cứ nguồn thu nhập nào, thì các bạn sẽ bắt đầu có những suy nghĩ về cái việc mà sẽ quản lý và kiểm soát cái đồng tiền đi ra nó như thế nào. Thì cái việc đó gọi là một bước đầu tiên rất là quan trọng và cũng như là rất là tuyệt vời cho những cái ai mới bắt đầu thôi cũng được. Thì từ đó chúng ta sẽ bắt đầu xây dựng thêm những cái thói quen và những hành vi tốt hơn trong tương lai. Nếu các bạn có vợ chồng hoặc là con cái thì mình hy vọng các bạn sẽ chia sẻ cái mà cách mà mình suy nghĩ tới cho những cái người vợ chồng của mình hoặc là con cái, bởi vì gia đình là những cái người mà đồng hành với chúng ta trên suốt cái quãng đường đó, và chúng ta sẽ có rất là nhiều lợi ích và cũng như là chúng ta sẽ đạt được mục tiêu tối đa hơn nếu mà chúng ta có thể ngồi xuống với nhau và bàn bạc và chia sẻ với nhau, và nó sẽ tạo ra một cái kế hoạch tốt hơn cho cả gia đình của bạn. Mình hy vọng tới đây các bạn sẽ cảm thấy thích cái video này và cũng như subscribe channel của mình nhé. Mình chúc các bạn